be talking about me, I don't see a shade. Switch on my side, like to get me laid. Switch on my cup, I can't let me pay. Đầu tiên là mình sẽ sử dụng kem Love Benefit. Dòng này thì chủ yếu là sẽ kềm dầu và che mờ lỗ chân lông. Vì mình muốn lớp nền hôm nay nó sẽ căng bóng cho nên là mình chỉ sử dụng cái này đúng vào cái vùng chữ T thôi. Mình sẽ dùng thêm kem Love nhũ của MAC. Vì muốn lớp nền căng bóng nên là cái kem Love bóng này thì mình sẽ thoa cái vùng ngoài để tạo cảm giác là nền mình nó sẽ căng bóng hơn, đặc biệt là ngay cái vùng gò má này nè và cái vùng trán này. Hôm nay mình sẽ sử dụng nền Su dòng Glow và thêm một cái em kem nền nội địa Trung mà hàng khá là cao cấp, Little Ondai. Mình dùng kem nền Su dòng Glow bởi vì là cái finish của nó cực kỳ là đẹp. Nhưng mà cái này mình mua màu nó hơi tối nên là mình phải mix thêm một chút xíu cái kem nền mà màu sáng nhất mình có để cho nó phù hợp với cái màu da của mình. Trước tiên mình sẽ dàn đều nền lên trên da, dùng bông mút để tán nền thật kỹ. Lớp nền của Su finish căng bóng vừa phải, móng mịn che khuyết điểm tốt. Che khuyết điểm thì mình dùng gỗ Kryolan. Dòng che khuyết điểm này đã quá nổi tiếng về cái sự khô cằn của nó, nhưng mà không sao, mình vẫn dùng được nha. Chỉ với một bước nhẹ nhàng mình đã che được quần thâm rồi nè. Tiếp theo mình sẽ dùng phấn phủ bột của La Roche-Posay. Xét phấn phủ cho toàn bộ khuôn mặt. Bộ màu mắt Su với Sailor Moon. Đây là bộ sưu tập mới nhất của Su và phiên bản đặc biệt. Phiên bản này thật sự quá đẹp luôn, ô nhũ siêu lấp lánh, lên màu rất chuẩn mà bám lâu và bền lắm nha. Đặc biệt là ô nhũ xám này cho một ít vào giữa mắt thấy long lanh hơn liền. Dán mí lên để đôi mắt to hơn. Gương mặt này không thể thiếu bọng mắt mọi người ơi. Nhũ nhẹ nhàng vào giữa bọng mắt, thêm một ít vào đầu mắt luôn. Tiếp theo là bấm mi và chút mascara. Mình dùng mascara của Maybelline. Cái kẽ mắt của Su này vòi mảnh siêu dễ vẽ. Vẽ cái đầu mắt mướt rượt à. Lên màu đẹp mà còn không lem không trôi nữa. Thêm một vài sợi mi dưới để đôi mắt mình long lanh hơn. Chút mascara chân mày của Le Minette. Chút mascara để giúp tạo hình chân mày. Sau đó dùng chì vẫy sợi thì sẽ dễ hơn. Chân mày vào khuôn đều và đẹp hơn, vẽ chân mày dễ nhăn cháo luôn á. Vẫn là bản tạo khối mà Dinh yêu thích nhất, Judiro. Bản của Dinh là tông lạnh nên rất hợp với màu da. Khối mình rất chân thật và tự nhiên. Để tăng thêm độ lấp lánh thì mình sẽ dùng highlight của Fenty kết hợp hai màu má hồng của Basie và Berry Vera để đánh ra một cái má hồng ombre ẩn nhẹ dễ thương, vẽ viền môi luôn để đánh son cho đẹp. Mình chọn cây son Su màu Dream Rush. Màu này chỉ có mặt trong phiên bản Sailor Moon với Su thôi. Màu quá là xinh luôn. Tiếp theo cho một ít màu 174 của Chanel vào giữa lòng môi. Thấy cũng hơi xong rồi đó. Mọi người cùng Dinh xem thành quả nha. 다 보면 뭐